Hello, xin chào anh em, mình là Vinh và sau đây mình sẽ giới thiệu cho anh em một cái máy khoan bê tông chính hãng Makita. Một trong những cái máy đang rất là hot trên thị trường đó là con HR2470X5. Tới đây. Hôm nay là mình cho anh em giá cực rẻ. Đảm bảo là giá cực kỳ cạnh tranh thị trường luôn. Con này nó có cái gì hay thì đây. Đây là một cái máy khoan 3 chế độ nha anh em, 3 chế độ. Mới 100%. Công suất con này là 780W. Tốc độ tối đa của đó là 11.100 dòng trên phút và lực đập là 4.500. Con này khoan tường được 24mm, còn khoan sắt là 13. Trong cái bộ này nó sẽ tặng kèm cho mình ngon lành một cái mũi đục dẹp, một bộ mũi khoan bê tông ngon lành luôn đó, bộ là D177484 ha, và một cái đầu chuyển sang đầu khoan kẹp 13 ly. Đó, nguyên bộ này anh em mua về là anh em đủ chơi. Mình sẽ lấy cái máy này, phí bảo hành chính hãng. Rồi, hàng Makita thì anh em mua là bảo hành chính hãng toàn quốc. Nói chung là anh em ở Hà Nội mua ở store 1 thì anh em vẫn có thể bảo hành ở Hà Nội. Ở Hà Nội có trung tâm của Makita thì anh em tới đó anh em bảo hành, nó là bảo hành toàn quốc. Chứ anh em không phải là mua ở store 1 đến store 1 bảo hành, không cần thiết. Mua ở đâu bảo hành cũng được, ngay cái trung tâm bảo hành của hãng là bảo hành thôi. HR2470. Đây mình sẽ check cái giá cho anh em. Giá đang bán tại store 1 chỉ có 3.299.000. Quá đã. 3.299.000. Hàng này thì nó sản xuất tại Trung Quốc nha anh em. Đó, những cái dòng máy khoan bê tông là đa số sản xuất tại Trung Quốc. Dòng máy mài thì sản xuất tại Thái Lan. Đó, bây giờ mình sẽ cho anh em xem. Mạnh quá. Khoan bình thường, đỡ chiều. Đục ha. Một cái điều mà rất đặc trưng của Makita đó là khi anh em mới mua về anh em xài lúc nào nó cũng nghe mùi than á. Đều quá thì không thấy, Sele không thấy, nhưng mà Makita là đặc trưng luôn, mà nó đặc trưng luôn. Anh em mua về là nghe mùi than. Makita Matet là được. Với cái máy này thì anh em đi công trình là vô tư. Quá ngon luôn. Một cái máy chính hãng bảo hành 6 tháng, giá chỉ 3.299.000, giá bao gồm thuế và chưa gồm phí vận chuyển ha. Hàng này thì mình không có ship siêu đi anh em, tại vì nó rất là nặng. Nguyên cái thùng như thế này là thôi là cái độ cồng kềnh nó đã cao rồi. Đừng nói tính cái máy và phụ kiện đi kèm, nó rất là nặng. Anh em nào mua hàng á, thì anh em có thể đặt cọc trước, hoặc là anh em chuyển tiền 100% để giao hàng. Còn anh em muốn mà giao hàng siêu đi thì bên mình sẽ không có giao siêu đi cho cái sản phẩm này. Còn nếu anh em muốn đến trực tiếp anh em xem thì đó là địa chỉ 234 Bình Thới, phường 10, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh. Đó là một siêu thị dụng cụ cầm tay số 1 Việt Nam. Tôi là Vinh, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.